So these are the New Zealand mussels. Okay, use some chives to tie it up. And the butter basting back over it. So the first dish I'm cooking the monkfish. The whole idea behind the dish is aroma. Món đầu tiên mà tôi giới thiệu với các bạn là món sò có cái vỏ màu xanh, là nó có cái hương vị biển rất là nồng. Đó là mà khi mà đặt cái món này ở trong bất cứ một cái nhà hàng nào thì nó tạo nên một cái hương vị mà khiến bạn nhớ tới ví dụ như là tuổi thơ hoặc là một cái ký ức nào đó. Thì hầu như mọi người khi mà đặt cái món này ở trong nhà hàng mà nó tạo nên hương vị như vậy thì những người khách đến sau á, họ cũng muốn ăn cái món này. New Zealand as a food and beverage producer is very reliant on export markets. New Zealand is a small country of 4.5 million. Đất nước New Zealand á, được cái lợi thế về điều kiện tự nhiên, địa lý, mà New Zealand thì rất là khác với các nước khác là họ rất là coi trọng về cái việc xuất khẩu thức ăn và rượu, ví dụ như là sữa nè, thịt bò nè, những cái mặt hàng chủ lực của họ. Vì cái đầu ra mạnh về xuất khẩu như vậy á, thì họ sẽ phải tập trung vào cái chất lượng của sản phẩm của mình. Bất cứ một cái quy trình nào thì họ cũng có những cái đơn vị kiểm tra rất là gắt gao. Garnish nice simple bean wrapped bacon. Okay, so we serve it, it's very simple, and you have all the ingredients